Hello anh chị và các bạn, hôm nay em sẽ giới thiệu cho anh chị các bạn mẫu loa kéo nhỏ gọn. The Bluetooth device đây. Is connected successfully. Cái phần bass là 20 nha các bạn. Kích thước nhỏ gọn, thùng gỗ. Đi kèm cho mình 2 micro. Loa này thì cái giá chỉ hơn 1 triệu đồng nữa các bạn. Giờ mình sẽ test âm thanh cho bạn cùng nghe, xem thử cái âm thanh của chiếc loa này như thế nào. Đời thánh cơ đó còn nhớ không em? Đường hoa em năm đầu trong mình còn nhớ. Nắng lạnh sao trời đẹp thêm đôi mắt, áo trắng em ơi như cánh thiên thần, giọt mùi hương dưới tháp chuông ngân. Cùng nhau quay dưới chân chúa không gian, xin cho đôi mình xuống đời có nhau. Vang trong đêm lành bài ca Thiên Chúa, kéo theo câu đến hạnh vô cùng. Ôi dân hát em đây mang buồn. Rồi chùa ra bước cùng qua mau, lời hẹn nào ai nhớ dậy đâu. Vui buồn chiều áo trắng phai màu, em qua cầu máu bây giờ lời nguyện mình Chúa có nhà không? Sao bây giờ mình hoài xa vắng? Bao nhiêu năm Chúa không nhận rằng, bao nhiêu lần anh nhớ người yêu. Rồi những đêm tối đường đón đợi em, lòng thương qua miền gió đường dấu yêu, tiếng thanh ca ngày xưa vang đến tôi nhớ qua đi thôi dòng hát ai buồn đêm vô cùng lạnh giá hồn tôi. Thanh ca ngày xưa vang đến
có đi thôi, giọng hát ai vườn đơn anh vô cùng lạnh gió buồn tuổi. Tiếng anh ca ngợi xưa vang đêm tối, nhớ có đi thôi, giọng hát ai buồn đơn anh vô cùng lạnh gió. Lô 1, 2. Anh
rồi nhân đêm thái hương đón đón. Lần tháng qua miền giáo đường giáo yêu, tiếng thanh ca ngày xưa vang đêm tối. Nhớ qua đi thôi giọng hát ai vườn, đêm thanh vô cùng lạnh gió buồn tuổi. Tiếng hát ca ngày xưa vang đêm tối. Nhớ qua đi thôi giọng hát ai vườn, đêm thanh vô cùng lạnh gió buồn tuổi.